Ô, hóa ra cái việc dùng thuật toán để học ngôn ngữ nhanh hơn những người khác đơn giản chỉ là việc. Thì mình thấy nhiều người giỏi ngôn ngữ họ đều sử dụng những cái cách như là mình vừa liệt kê, đó là video được chia làm 3 phần chính. Phần thứ nhất đó là cách mà não bộ của chúng ta xử lý thông tin, xử lý ngôn ngữ ở trong đầu. Thứ hai, cái thuật toán của việc học ngôn ngữ là gì. Số 3, đó là việc ứng dụng thuật toán ngôn ngữ vào việc học tiếng Anh. Nó sẽ giúp tiết kiệm cho chúng ta khá nhiều thời gian trong việc học. Và tất nhiên là chúng sẽ bắt đầu sau phần intro rồi. Oh, forgot. What's up people from Indonesia, Philippines, Malaysia, Thailand. Thank you so much for subscribing to this channel, and I'll leave all the subtitle in English. You just click on the button. So let's go with the intro. Có một câu ngắn này. Một câu này gồm 3 chữ, chúng ta nghe và kiểm tra xem trình độ tiếng Anh của chúng ta đang ở mức độ như thế nào. Câu này rất đơn giản thôi, người ta nói suốt ngày luôn. Anh chị và các bạn nghe và viết lại xem cái câu này nó gồm 3 chữ là 3 chữ gì. Ok, audio sẽ chạy trong vòng 3, 2, 1. When pigs fly. Rất có thể là chúng ta chưa tự tin lắm về cái câu này, đúng không? Khi mà lần đầu tiên mình nghe thấy cái từ đấy, bây giờ mình cho audio chạy nhưng mà chậm lại một tí nữa xem là chúng ta nghe được câu đấy không. Sau đó mình sẽ giải thích vì sao cái câu này nó lại làm thay đổi hoàn toàn cách chúng ta suy nghĩ về việc ngôn ngữ. Ok, audio chậm nó chạy trong 3, 2, 1. When pigs fly. Nếu mà vẫn chưa nghe được thì bây giờ sẽ là 3 chữ đấy nhưng mà tách nhau ra. Và đây sẽ là audio chạy từng chữ một. Các bạn có thể bình luận dưới phần dưới của video này nhé. Ok, audio sẽ chạy trong 3, 2, 1. When pigs fly. When pigs fly. Nếu mà đến tận bây giờ mà chúng ta chưa nghe được cái 3 cái chữ này là gì ấy, thì để mình thử với bạn Brian nhà mình. Bạn ấy mới 2 tuổi thì thử xem là một bạn 2 tuổi có nghe được cái câu này không nhá. What you say? Pig fly. When pigs fly. Have you ever seen a pig that flies? Do pigs have wings? Red. I don't know. I've never seen them. Red. Mosquito. Mosquito? They're not here. Don't worry. Mosquito down playground. Of course, they are. I'm going to climb. Oh wow. Và Brian nghe được câu đấy đó là pigs, những chú lợn. When pigs fly, khi những chú lợn bay. Nếu mà ai nghe được câu này rồi, xin chúc mừng, chúng ta đã có thời gian tiếp xúc tiếng Anh và chúng ta đã có một số nền tảng khá ok. Vậy thì chúng ta có hiểu nghĩa của câu này không? When pigs fly có nghĩa là gì? Tương tự như trong tiếng Việt có rất nhiều câu, ví dụ như là trời ơi có mà mặt trời mọc đằng Tây, hay là những câu như là có công mài sắt có ngày lên kim. Thì đó là những câu idiom, những câu thành ngữ, tục ngữ thì người ta nói rất nhiều trong cuộc sống hàng ngày. Và tiếng Anh cũng như vậy. Khi mà chúng ta muốn nhấn mạnh về một điều gì đó mà nó không thể xảy ra, something impossible, rất có thể người ta sẽ nói cái từ đó là when pigs fly. Thì chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều câu đó trong thực tế. Ví dụ như đây. When pigs fly. When pigs fly. When pigs fly. When pigs fly. Thế thì không nghe được cái câu này hay là không hiểu nghĩa được câu này thì có nghĩa là tiếng Anh của mình tệ hay là gì không? Không hề. Thậm chí rất nhiều người trình độ tiếng Anh giỏi, hoặc là thậm chí là giáo viên tiếng Anh đi nữa, rất có thể cũng không nghe và không hiểu câu này. Đấy là chuyện rất bình thường. Tại sao lại như vậy? Bởi vì cái câu này nó là trình độ khá cao rồi. Nói đây thì nhiều câu chuyện, đó là ngày xưa có một anh Tây, anh ấy viết một cuốn sách. Anh ở Việt Nam khoảng 8 năm rồi. Và anh có một cái buổi anh ấy đi nói chuyện chat với một bạn nữ. Sau khi buồn ngủ quá thì anh ấy bảo là nói chuyện với em thú vị quá. Thì anh ấy bấm nhầm cái chữ U. Chữ U gần chữ Y mà. Anh ấy viết nhầm là em nói chuyện thú vị quá, thì viết nhầm thành em nói chuyện thi vị quá.
Thế là cô kia cô sốc, cô bảo ôi trời ơi trình độ tiếng Việt của anh giỏi thế. Và mãi sau anh mới tìm hiểu nghĩa của từ đó thì mới biết là thi vị là một từ trình độ khá là cao. Thế nên là với một người mà học ngôn ngữ 8 năm như anh ấy thì những cái từ hay là những cái thành ngữ tục ngữ anh ấy vẫn còn phải còn một thời gian dài phía sau để tìm hiểu học nữa. Mới đầu học tiếng Anh ấy mà chúng ta tiếp xúc với những cụm từ này, xem những cái bài post trên mạng mà họ chia sẻ về những cái cụm từ hay vân vân đấy, thì đảm bảo 100% chúng ta chẳng học được cái gì cả, bởi vì là nó không phù hợp với trình độ của chúng ta là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nó không gia tăng lượng input đầu vào, nó không cho chúng ta một cái lượng ngôn ngữ vào trong đầu, bởi vì cách ngôn ngữ đi vào trong đầu nó là một cách khác. Ngôn ngữ của chúng ta đi vào trong đầu bằng hai con đường, thứ nhất đó là bằng mắt và thứ hai bằng tai. Và về căn bản thì chúng ta học nghe trước, sau đó chúng ta mới học đọc. Đến bạn Annie nhà mình năm nay 5 tuổi rồi, nói 2 ngôn ngữ nhưng bắt đầu mới học nhận diện mặt chữ và bắt đầu học đọc, sau đó mới học viết. Còn với Brian thì rõ ràng cái câu vừa rồi là bạn nghe từ pick rất dễ dàng hay từ fly rất dễ dàng, hay là when thì chưa nghe rõ bởi vì mới 2 tuổi chưa có nhiều khái niệm về thời gian. Thế nên từ vựng có quan trọng không? When, pigs, fly, 3 từ này nếu ai nghe được tốt nghĩa là chúng ta có từ vựng và chúng ta đã phát triển khả năng nghe rồi. Từ vựng quan trọng, luyện nghe quan trọng, nhưng nó phải phù hợp với trình độ. Phù hợp với trình độ nghĩa là như thế nào? Chúng ta sẽ đến với ví dụ số 2. Mình tạm chia trình độ của chúng ta ra theo 3 cái cấp độ chuẩn của châu Âu, đó là trình độ A, B và C. A là thấp nhất, C là cao nhất. Thì có lẽ là when pigs fly phải tầm trình độ cuối B đầu C người ta mới dùng nhiều cơ. Nên là nếu mà ai mới bắt đầu học, chúng ta học những cái gì căn bản thôi. Thì đây sẽ là một ví dụ mà một anh bạn này đi gặp một người khách, thì anh ấy gặp và giao tiếp, hai người hỏi nhau đơn giản thôi, hỏi nhau về quê hương là đến từ đâu, come from. Đấy, nói luôn từ khóa như thế. Thì cho anh chị nghe thử xem cái đoạn này, xem là cái người nam và người nữ này thì mỗi người đến từ đâu. Chúng ta có thể dừng lại, có thể tua lại cũng được, sau đó bình luận xuống dưới video này xem là chúng ta nghe được hay không. Ok, tìm thông tin gì ạ? Mấy người? 2 người. Thông tin là họ đến từ đâu? 3, 2, 1. Where are you from in the United States, Mark? The West Coast, San Francisco. Is it nice? Oh yeah, it's a great city. Are you from London? No, I'm from Cambridge. My family live there, but I live here in London. Cuộc hội thoại hơi dài đúng không? Nếu mà ai mà gọi là true beginner, có nghĩa là người cực kỳ bắt đầu từ ban đầu, thì có lẽ hơi sợ một tí. Thế nên mình sẽ bắn những cái câu mà có chứa từ khóa để cho chúng ta có thể nghe lại một lần nữa, xem là chúng ta biết được là anh này đến từ đâu và cô đến từ đâu. 3, 2, 1. The West Coast, San Francisco. From Cambridge. Lần thứ hai đã nghe dễ hơn chưa nếu chúng ta chỉ tập trung vào những cái thông tin mà người ta trả lời. Cô này thì rõ ràng là đến từ Cambridge. Nếu mà ai chưa bao giờ nghe từ này thì có lẽ là hơi khó để có thể tìm được đáp án. Còn anh này thì đến một cái bang của nước Mỹ, và anh ấy nói là gì? From the West Coast, San Francisco, nghĩa là bờ phía tây của nước Mỹ ở San Francisco. Và nếu mà chúng ta cũng chưa bao giờ nghe nhiều hay là xem nhiều phim Mỹ thì có lẽ là những cái từ này sẽ là hơi mới đối với chúng ta và chúng ta cũng không nghe được. Thì đây nó là những cái từ tên riêng, địa danh. Thế nên quay trở lại cái việc học, việc nghe của chúng ta, mặc dù đây là những từ cơ bản, nhưng khi học tiếng Anh chúng ta không đơn thuần chỉ học mỗi từ vựng không thôi. Cũng không phải là where do you come from hay là where are you from. Không phải có mỗi từ khóa là where hay là from là thành câu chuyện, mà khi chúng ta học ngôn ngữ chúng ta còn học thêm một cái nữa, đó là chúng ta học văn hóa ở trong đó. Văn hóa gồm rất nhiều cái, và đơn giản nhất đó là địa danh. Thế nên từ trước đến giờ nếu mà chúng ta chỉ có học một vài cụm từ này, một vài câu, một vài cấu trúc ngữ pháp này, hay là viết một danh sách từ ra để nhớ này, và nó chẳng có tình huống này, chẳng có văn cảnh này, chẳng có yếu tố văn hóa trong đó, thì chúng ta sẽ mất rất nhiều thời gian để có thể chắp vá lại những cái mảnh đó lại. Và đó chính là phần 1 của video ngày hôm nay, cách mà não bộ chúng ta thẩm thấu ngôn ngữ, cách mà não bộ chúng ta phân tích, tiếp nhận, xử lý thông tin ngôn ngữ ở trong đầu. Bằng 2 cái phần đó là nghe hoặc là bằng đọc. Thứ nhất, trình độ nó phải phù hợp với chúng ta, và cái thứ hai, thông tin nó phải có kết nối với nhau, có tình huống,
có yếu tố văn hóa ở trong đó. Cái này thì mình đã nói nhiều trên kênh này rồi, và thậm chí là mình lên hẳn một cái kế hoạch cho anh chị và các bạn có thể học ngôn ngữ này. Video mới nhất nói về 5.000 từ, có nghĩa là cái số lượng từ tối thiểu mà một người học từ căn bản muốn gọi là có thể sử dụng tiếng Anh thì cần đạt được, và cái thời gian học trong bao nhiêu lâu. Thì chúng ta có thể check lại video đó trong dưới phần mô tả video này. Nhưng mà trước khi đến phần đó thì hãy ở lại, bởi vì phần 2 sẽ là phần quan trọng hơn, nói về thuật toán của những người học tiếng Anh nhanh hơn người bình thường. Giả sử bây giờ nếu mình muốn học tiếng Tây Ban Nha thì cái đầu tiên là mình sẽ cài Duolingo, là một phần mềm miễn phí trên mạng, và họ sẽ dạy mình những câu từ căn bản nhất trong tiếng Tây Ban Nha, có đủ nghe nói đọc viết các câu cụm từ với nhau. Và cái thứ hai là mình tìm một cuốn sách, mình tìm audio, mình làm bài tập trong đó, rồi mình luyện nghe đi nghe lại những cái câu từ trong đó, nghe bao giờ mình thuộc, mình hiểu hết 100% thì thôi. Thì đó là cách mà mình sẽ dùng để học ngôn ngữ mới, ví dụ như tiếng Tây Ban Nha. Và soi đi soi lại thì mình thấy nhiều người giỏi ngôn ngữ họ đều sử dụng những cái cách như là mình vừa liệt kê, đó là tìm những cái ứng dụng công nghệ mới để học này. Cái thứ hai là họ tối đa thời gian để họ có thể tiếp nhận thông tin ngôn ngữ vào trong đầu bằng hai con đường, đó là đọc hoặc nghe. Và đó chính là cái thuật toán mà mình muốn nói đến trong video ngày hôm nay. Thuật toán của việc học ngôn ngữ. Khi mình hỏi 10 người giỏi tiếng Anh ấy thì có tới 9 người nói là họ rất thích nghe nhạc tiếng Anh. Có khoảng một nửa trong số đó họ đam mê các chương trình TV show của người nước ngoài, hay xem phim Mỹ, hay xem các chương trình nấu ăn của người nước ngoài. Hoặc là có những người đơn giản là họ thích chơi game bằng tiếng Anh và giao tiếp với những người khác qua game bằng tiếng Anh. Có ai như thế không? Bình luận xuống dưới video này cho mình biết. Và sau khi tìm hiểu rất nhiều người và soi lại chính quá trình của mình học, hay là hai bạn nhỏ nhà mình, thì mình phát hiện ra là hóa ra cái việc dùng thuật toán để học ngôn ngữ nhanh hơn những người khác đơn giản chỉ là việc chúng ta tối đa cái thời gian mà chúng ta được tiếp xúc với ngôn ngữ đó trong một ngày. Câu hỏi đặt ra là nếu chúng ta thay đổi cái khoảng thời gian sử dụng mạng xã hội, hay là xem phim, hay là chat chít, hay những cái gì nó không quá quan trọng, thay cái khoảng thời gian đó bằng khoảng thời gian chúng ta tiếp xúc với ngôn ngữ bằng bất kỳ cách nào nhé. Có thể là học một bài học, luyện nghe một bài, hay là tương tác chat với ai đó bằng tiếng Anh, hay là nghe nhạc bằng tiếng Anh, hay là xem một đoạn phim bằng tiếng Anh, vân vân. Khi mình mới bắt đầu học vào năm thứ nhất đại học, tiếng Anh bằng zero luôn. Buổi đầu tiên cô giáo Anh bật đoạn audio lên và chỉ ngay đúng mặt mình lên trên bảng viết câu trả lời của câu đấy. Trời ơi, mình sốc. Bắt đầu về là bị tức quá, bị cú quá, bởi vì mình không thể như thế được. Tại sao mình lại như vậy? Tài chính của mình thì không thể nào mà đổ rất nhiều tiền để học trung tâm, mà nếu có học như chúng nó thì mình cũng không thể nào đổi kịp được. Thì sau một thời gian tìm hiểu trên mạng này, hỏi rất nhiều người, có một cái lời khuyên mà mình thích nhất từ một người bạn rất thân của mình. Thì bạn ấy nói là gì? Học tiếng Anh cái gì? Nghe nhiều bạn. Có đúng một câu đấy thôi mà thay đổi mình từ đó đến bây giờ. Sau đó mình tìm các nguồn nghe, mình nghe nhạc rất nhiều, mình copy 100 cái bài hát tiếng Anh từ máy MP3 của cậu bạn, 100 cái bài hát đó. Chuyển phòng. Sorry anh chị và các bạn, xe rác đến đúng lúc quan trọng. Thế thì 100 cái bài hát đó nó giúp gì cho mình trong cái giai đoạn đó? Thì nó giúp mình phá vỡ tất cả những cái quy tắc trước đó mình học ngôn ngữ là chỉ có học ngữ pháp hay là chỉ có ghi nhớ từ vựng. Thì mình bắt đầu bằng việc nghe, mặc dù nghe không hiểu gì cả. Và mình đã phải copy cái lời trên mạng về và bắt đầu là đọc nghe nhiều. Mới đầu không hiểu, xong bắt đầu dịch dần và nghe hiểu. Và cái hay ở chỗ là âm nhạc nó nghe nó thoải mái, thế nên là mình nghe được nhiều lần. Cái mình không biết là vô tình mình tạo cho não bộ của mình một cái thuật toán, đó là cứ mỗi khi mà nghe thấy tiếng Anh thì mình không thấy sợ nữa. Và trong một số nghiên cứu thì họ nói là ai cũng cần có giai đoạn mà nghe rất nhiều để thẩm thấu ngôn ngữ, và người ta gọi nó là phương pháp brain soak, có nghĩa là tắm não, làm cho não bộ của chúng ta quen với những âm thanh mà trong ngôn ngữ mẹ đẻ của mình không có. Ví dụ tiếng Anh có những cái từ, những cái âm như là âm trong cái từ garage, hay là từ Asia, châu Á đấy, hay là tiếng Anh có những âm như âm hè thổi mà chúng ta nhìn thấy rất nhiều cái meme trên mạng ấy, ví dụ như là think, thought, I think I thought a thought, hay là this is my thing, rồi lưỡi phải thè ra. Thì cái việc mà nghe nhiều thì nó khiến cho não bộ của mình quen với những âm đó, và mình đến khi mình học phát âm hay là mình muốn nói ra thì mình thấy tự tin hơn, bởi vì mình nghe nhiều rồi. Mẹo đấy, chúng ta thử xem. Và sau đó mình ứng dụng cái mẹo đó vào trong cái việc gọi là học cụ thể hơn bằng cách là nói chuyện tiếng Anh. Và cụ thể là người đầu tiên đó là thầy Mr. Duncan. Bây giờ bác vẫn dạy tiếng Anh tiếp trên YouTube, và mình giới thiệu rất nhiều lần trên kênh này rồi. Đấy, còn làm video nói cảm ơn mình vì mình giới thiệu bác ấy với mọi người cơ. A big hello to Alex D and also
all of your lovely students watching in Vietnam. Cái video đầu tiên mình xem đó là bài Lesson 1. Nghe đi nghe lại phải đến hàng trăm lần, xong chuyển video thành audio cho vào trong máy nghe nhạc, nghe đi đâu nghe, lúc nào cũng nghe. Và đến một ngày thì mình nghe và mình nói lại cái bài đó y hệt như ba cái nói mà hiểu 100%. Hi everybody, this is Mrs. Duncan in England. How are you today? Are you okay? I hope so. Are you happy? I hope so. Welcome to the very first episode of my series of English teaching videos. Before I begin, we'll take a look at some of the common questions that often arise when talking about learning the English language, and more importantly, while learning it as a second language. Từ cái việc nghe, mình lại có thể biến thành việc hiểu, và từ việc hiểu mình biến thành việc nói. Và khi nói ra được những câu đó thì mình tự tin hiểu được cách dùng của các câu đó trong thực tế như thế nào rồi. Từ vựng này, ngữ pháp này, hay là phát âm này thì mình đều master. Thì đó là phần 2 của video mình nói về cái thuật toán mà những người giỏi ngôn ngữ họ hay sử dụng. Và bây giờ nếu mà được học lại thì mình cũng sẽ không học chỉ một cái như vậy, mà mình sẽ đi theo cách dễ dàng hơn, cụ thể hơn. Và đó cũng là chính là phần 3 của video ngày hôm nay. Mình sẽ ứng dụng cái thuật toán đó vào trong việc học ngôn ngữ mới như thế nào. Tại sao có người học 3-4 ngôn ngữ cùng một lúc mà có những người học mãi một ngôn ngữ không được? Có lẽ là chúng ta chưa thực sự hiểu cái cách tạo ra cái thuật toán để mình có thể học được cái ngôn ngữ này. Thì đây sẽ là từng bước chi tiết. Bỏ qua vấn đề động lực, bỏ qua vấn đề giáo viên và chương trình chuẩn sang bên. Bây giờ mình chỉ có một mình không có nhiều động lực, mình không có nhiều tài liệu. Làm thế nào để tạo ra cái thuật toán để có thể giúp mình học tốt hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn những người khác bây giờ? Đã ai từng có cái trải nghiệm là mình chuẩn bị mua một cái gì đó lớn, ví dụ như là điện thoại hay là xe, lên trên mạng tìm hiểu này, bắt đầu những món đó nó sẽ xuất hiện trong các quảng cáo này, hay là nó cứ đến dần với mình, người này giới thiệu, người kia giới thiệu. Thì đó chính là cái cách mà thuật toán hiện tại internet nó được tạo ra để cho giúp người tiêu dùng này, hay là người bình thường họ có thể tìm được những thứ mà họ muốn. Thì tương tự như vậy với não bộ của chúng ta, nếu muốn học ngôn ngữ mới thì bạn hãy tạo ra môi trường xung quanh mình mà nó chứa cái ngôn ngữ mà chúng ta đang muốn học. Cụ thể ở đây đó là tiếng Anh. Cụ thể hơn, nếu mình muốn học tiếng Anh thì thay vì dùng điện thoại bằng tiếng Việt thì chúng ta hãy cài đặt ngôn ngữ bằng tiếng Anh. Hay là thử rút tiền bằng tiếng Anh đi. Trước khi bấm vào máy rút tiền, nó có nút chọn là English or Vietnamese hay là tiếng Việt đấy. Chọn tiếng Anh đi. Instagram, mạng xã hội vân vân, YouTube, hãy thay đổi cài đặt bằng tiếng Anh hết 100% đi. Bạn sẽ nhìn thấy một thế giới hoàn toàn khác. Xin đảm bảo với bạn. Mới đầu hơi khó chịu một chút, giống như cái việc mà mình nghe 100 cái bài hát tiếng Anh kia trong vòng 2-3 tháng ấy. Nhưng mà đảm bảo sau một thời gian thì tự nhiên não bộ của bạn sẽ quen dần với cái việc là sử dụng ngôn ngữ thứ hai, và cụ thể tiếng Anh. Và tự nhiên là chúng ta đã có thể tạo ra một môi trường hoàn toàn mới. Thì cái đó là mới chỉ là bước đầu tiên thôi nhé. Tạo một cái thuật toán cho não bộ của chúng ta, mỗi khi nhìn thấy thông tin này, thông tin kia, hoàn toàn là chúng ta sẽ muốn process, phân tích, muốn xử lý cái thông tin đó bằng tiếng Anh. Cái này mình làm suốt rồi với các bạn nhỏ nhà mình, đó là dáng tất cả mọi thứ xung quanh có hình thù, màu sắc vân vân bằng tiếng Anh. Đến thứ hai là chúng ta phải xác định rõ trình độ của chúng ta. True beginner là số 0 hay là biết một chút rồi, A1, A2. Những cái bài nào mình thấy phù hợp hay là chủ đề mà mình yêu thích ấy, thì nó sẽ cho chúng ta cảm thấy là học nó sẽ vào hơn rất là nhiều. Ví dụ như vợ mình rất thích học về nấu ăn và mình rất hay cho bạn ấy làm bài tập về chủ đề học nấu ăn. Thì chúng ta phải làm giàu cái ngôn ngữ của chúng ta bằng cách đó là cho thông tin vào trong người bằng 2 cách: đọc hoặc nghe, mà mình đã giới thiệu rất nhiều trên kênh này. Chúng ta có thể xem lại các video cũ trong cái mình để một cái playlist, đó là một cái danh sách phát những cái video mà mình đã nói về các chủ đề khác nhau. Chúng ta đừng để cái việc là phải phát âm được tiếng Anh hay là phải biết một số lượng từ vựng này nọ thì mình mới có thể bắt đầu học được. Cứ bắt đầu tiếp xúc tiếng Anh dần dần đi, xong bắt đầu tìm những cái bài mà nó phù hợp với mình. Cái bài dễ nhất giống như cái bài trong cái bộ 24 ngày của mình, bài đầu tiên chỉ là nghe tên thôi nhé, mà nhiều người còn phải chật vật một thời gian mới nghe được, là những bài đầu tiên mà các bạn có thể luyện được ngay tiếng Anh trong những cái chủ đề căn bản như vậy rồi. Thì đảm bảo là sau một thời gian sẽ nghe quen dần tiếng Anh và mình sẽ tạo thành một cái thói quen là bây giờ mình có thể học và mình nghe hiểu, đọc hiểu cái tài liệu bằng tiếng Anh. Và mình bắt đầu có mong muốn là sử dụng tiếng Anh trong môi trường công việc hay là đi ra nước ngoài du lịch, thì bắt đầu chúng ta mới tìm hiểu các chủ đề khác mà liên quan đến cuộc sống mà mình cần sử dụng. Chuyên môn thì nói thật là chuyên môn chỉ có nhiều từ vựng chuyên môn thì chúng ta cần học thôi, chứ còn khi giao tiếp với người khác về chuyên môn trong việc làm việc hay là trong khi đi học thì 80% vẫn là sử dụng những cấu trúc câu giao tiếp thường ngày. Thế nên là nếu chúng ta mà đã có nền tảng rồi thì học nói chuyện về chuyên môn sẽ dễ hơn rất là nhiều. Ngay sau ngày hôm nay hãy thử tạo thử thách cho mình xem
Hãy biến tất cả những thứ xung quanh mình bằng tiếng Anh. Hãy thử set up chế độ tiếng Anh trên điện thoại, trên máy tính, trên các phương tiện truyền thông, trên mạng xã hội. Hãy thử rút tiền bằng tiếng Anh. Hãy thử nghe nhạc tiếng Anh. Hãy thử biến tất cả những cái thời gian nó không thực sự hiệu quả, biến nó thành tiếng Anh trong một thời gian rồi. Hãy quay lại video này cho mình biết kết quả như thế nào. Sau đó thì bắt đầu mình mới xây dựng cái kế hoạch mà mình học tiếng Anh lại từ đầu. Như thế nào. Nếu mà ai đã có mục tiêu rõ ràng học từ căn bản thì chúng ta chỉ cần một cái nguồn tài liệu cụ thể để học thôi. Và mình đã dành thời gian rất là dài, gần 1 năm trời viết dịch lại cái cuốn sách Tactics for Listening, cái cuốn đầu tiên dễ nhất. Nhưng mà nói thật là nghe được thì cũng phải mất một thời gian đấy, nên xem qua cái bộ đó. Mình sẽ để link trong mô tả video này. Hy vọng video này sẽ giúp một ai đó hiểu ra được những vấn đề chúng ta đang gặp phải và cách mà não bộ chúng ta học ngôn ngữ mới như thế nào. Thanks for watching and bye.